Đoạn tâm sự thằng gù, tác giả Quy Sắc, nghệ sĩ Lâm Phương, UNESCO, song ca cùng Nam Dương. Dạ, mừng nữ chúa được yên giấc điệp. Dân gù chỉ mong tiếng hát của mình đưa nữ chúa vào mộng đẹp. Đâu quản gì nắng sớm sương khuya, đâu quản gì gian khổ hiểm nguy, giữa bóng tối rừng thiên trời linh trời bạn lãng hoàng hôn bên dòng suối bạc mỗi chiều buông. Khi nữ chúa say giấc điệp, hay muốn lãng quên một chuyện đau buồn, cần tiếng hát của gù. Gù sẽ cúi đầu thu phục khâm tuân, rồi cất giọng bâng khuâng hát lời thiết tha như tâm sự nghẹn ngào cho nữ chúa khuây sầu. Ôi tiếng hát lên cao cho ngàn sao, cho trời khuya cũng khóc. Lệ của đêm hay sương mà gieo, ngàn giọt tơ dương nữ chúa. Nữ chúa ơi, gù vẫn biết phận mình, mặt nam lưng còng thì không thể nào thay được hoàng phí hại. Gù không mong gì nhiều, giúp đỡ được nữ chúa trên đường đời chông gai hiểm trở. Gù chỉ xin được cất tiếng hát ru để đưa hồn nữ chúa bước trọn vào trong cơn mơ diễm ảo trên đời. Những u uất riêng tư gù không bày tỏ nên lời, căng chặt răng cho tiếng đừng khàn giọng, cho hài hòa trọn điệu không trùng bước chân sung. Nữ chúa buồn vui gì cũng chỉ có một thân, nhưng nữ chúa buồn là gù không chịu được, nên gù vẫn cầu nguyện cho nữ chúa tròn mong ước. Trong đau khổ chúng thân gù còn có được chút vui mừng. Nữ chúa, phải, gù vốn biết mình là một kẻ da đen tóc dài, thì
làm sao có được tiếng này tao. Dù chỉ dám ca lúc đưa nữ chúa vào giấc chim bao, tiếng hát xấu xa sẽ trở thành hơi gió, đưa bước tình yêu sớm vào trong tương ngộ mộng ảo vốn phù du, chậm bước chỉ đêm buồn. Đừng thu vừa rót hơi sương, nghe trong cách gió tiếng buồn tơ dương, khắc hiu nắng lũ rèn thơ mấy chiều, nắng rụng hồn chưa quay sâu.